Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong những video trước, tôi đã có dịp giới thiệu với quý vị về cái nền giáo dục của miền Nam Việt Nam dưới thời Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975. Trong video đó tôi đã giới thiệu về cái nền giáo dục của cấp tiểu học và trung học. Trung học thì có trung học đệ nhất cấp và trung học đệ nhị cấp. Trong video này, chúng tôi sẽ tiếp tục giới thiệu với quý vị về một số các cái loại hình giáo dục dưới thời Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975 tại miền Nam Việt Nam. Trong video này thì tôi sẽ giới thiệu với quý vị những cái nhóm trường sau đây. Thứ nhất là trường trung học tổng hợp, thứ hai nữa là trường trung học kỹ thuật, thứ ba là các cái trường tư thục, thì gồm có trường tư thục của các tôn giáo và các cái trường quốc gia nghĩa tử. Các cái trường của người Việt gốc Hoa, đó là một số các cái trường học người ta giáo dục học sinh ở cái cấp trung học. Và trong video này thì tôi trích dẫn từ cái nguồn tham khảo trên tư liệu Wikipedia. Nếu còn thiếu sót hoặc là chưa chính xác ở phần nào thì xin mời quý vị đăng ký kênh và comment ở bên dưới video để giúp cho kênh chúng tôi ngày càng hoàn thiện hơn. Chúng ta đi vào cái phần thứ nhất, đó là tôi giới thiệu với quý vị về cái trường trung học tổng hợp. Thì cái chương trình giáo dục trung học tổng hợp này đó, nó là một cái chương trình giáo dục thực tiễn phát sinh từ cái quan niệm giáo dục của triết gia John Dewey. Sau này thì được một nhà giáo dục người Mỹ là James Conan, người ta hệ thống hóa và người ta đưa vào áp dụng ở tất cả các cái trường trung học ở Hoa Kỳ. Trong cái chương trình trung học tổng hợp này thì người ta chú trọng đến cái khía cạnh thực tiễn và nó mang cái tính hướng nghiệp. Tôi nghĩ rằng nó giống như cái loại hình đào tạo trung cấp nghề ở Việt Nam chúng ta hiện nay. Thì trong đó nó đặt nặng về cái vấn đề tư vấn về những ngành nghề mang cái tính chất là thực tiễn tại địa phương, những cái ngành nghề nó mang tính chất kinh tế gia đình như kinh doanh, công kỹ nghệ, vân vân. Nó nhằm trang bị cho học sinh những cái kiến thức thực tiễn để giúp cho họ sau khi rời khỏi nhà trường thì họ có thể đem ra ứng dụng tại cái địa phương mình sống và họ có thể sinh sống bằng chính cái nghề nghiệp của họ. Thì từ cái thời đệ nhất Cộng Hòa vào năm 1962 thì có một cái phái đoàn Ohio University do cái tổ chức USAID người ta tài trợ, và người ta đã đưa các cái nhân viên người ta qua bên Việt Nam để người ta giúp đỡ, người ta canh tân cái chương trình giáo dục trung học. Nhưng mãi đến năm 1965 thì chính phủ Việt Nam Cộng Hòa mới cho thử nghiệm cái chương trình trung học tổng hợp này. Tổng cộng thì lúc đó nó có 3 cái trường tiên khởi, đặt ở Huế vào năm 1965, đặt ở Thủ Đức vào năm 1966 và đặt ở Cần Thơ vào năm 1967 do Bộ Quốc gia Giáo dục điều hành. Tuy nhiên thì vào cái giai đoạn đó, chiến tranh tại miền Nam Việt Nam đang diễn ra rất khốc liệt. Chính vì vậy mà chỉ có cái trường Thủ Đức là hoạt động thành công, áp dụng cái mô hình trung học tổng hợp này. Sau đó thì cái chương trình này được mở rộng thêm ở một số trường như là trường Nguyễn An Ninh dành cho nam sinh ở số 93 đường Trần Nhân Tông quận 10 bây giờ, và Sương Nguyệt Anh thì cái trường này dành cho nữ ở góc đường Hòa Hảo và Vĩnh Viễn gần chùa Ấn Quang ở Sài Gòn, và trường Trưởng Bình Lễ ở Long Xuyên, trường trung học kiểu mẫu ở Huế, nay là một phần của trường sư phạm Huế. Đó là mô hình trường trung học tổng hợp. Phần thứ hai, chúng ta sẽ giới thiệu về cái trường trung học kỹ thuật. Hệ thống trường trung học kỹ thuật thì nằm trong cái hệ thống giáo dục kỹ thuật kết hợp việc dạy nghề với giáo dục phổ thông. Các cái học sinh khi mà trúng tuyển vào cái trường trung học kỹ thuật này đó thì thường là được cấp học bổng toàn phần, và mỗi một tuần thì học sinh sẽ học 42 giờ, gồm có 2 cái môn ngoại ngữ bắt buộc thời đó, đó là tiếng Anh và tiếng Pháp, là 2 cái môn ngoại ngữ bắt buộc. Các cái trường trung học kỹ thuật thì có ở hầu hết các cái tỉnh, thành phố. Ví dụ như là trường công lập thì có trường Trung học Kỹ thuật Cao Thắng. Trường này thì được thành lập năm 1956 dưới tiền thân là trường Cơ khí Á Châu, được thành lập năm 1906 ở Sài Gòn. Ngày nay là trường Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng. Thứ hai là trường Trung học Nông Lâm Xúc Bảo Lộc, trường Trung học Kỹ thuật Nguyễn Tường Tộ. Về trường tư thục thì có trường Trung học Kỹ thuật Đông Bosco do các cái tu sĩ dòng Đông Bosco thành lập năm 1956 ở Gia Định, nay là trường Đại học Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh. Trường Trung học Kỹ thuật Huế, nay là trường Công nghiệp Huế.
trường Nông Lâm Xúc Huế, nay là trường Đại học Nông Lâm Huế. Đó là một số các cái trường trung học kỹ thuật tiêu biểu tại miền Nam Việt Nam trước năm 1975. Phần thứ ba tôi muốn giới thiệu với quý vị đó là hệ thống trường tư thục và trường quốc gia nghĩa tử. Đối với trường tư thục thì hầu hết là thuộc về hai tôn giáo, đó là Công giáo và Phật giáo. Thì ngoài cái hệ thống trường công lập của chính phủ là cái hệ thống trường tư thục, vào năm 1964 thì đã có 28% trẻ em tiểu học được giáo dục tại các cái trường tư thục này, và 62% học sinh trung học cũng được học ở các cái trường tư thục. Đến niên học 1970-1971 thì trường tư thục đảm nhiệm 17,7% học sinh tiểu học và 77,6% học sinh trung học. Tính đến năm 1975 thì Việt Nam Cộng Hòa có khoảng 1,2 triệu học sinh được ghi danh học ở hơn 1.000 trường tư thục ở cả hai cấp là tiểu học và trung học. Các trường tư thục nổi tiếng thời đó phải kể đến như là La Sainte thì dành cho nam sinh, các cái trường Nữ Vương Thế Giới, Nữ Vương Hòa Bình thì dành cho nữ sinh. 4 cái trường này đều nằm ở dưới cái sự điều hành của Giáo hội Công giáo Việt Nam. Và cho đến cái thời điểm 30 tháng 4 năm 1975 thì tổng cộng Giáo hội Công giáo sở hữu 226 trường trung học và 1.030 trường tiểu học. Đứng hàng thứ hai là Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất, có cái hệ thống các trường tiểu học và trung học bồ đề ở rất là nhiều tỉnh thành. Tính đến năm 1970 thì toàn quốc có 137 trường bồ đề, trong đó có 65 trường trung học và tổng số học sinh là trên 58.000 học sinh học tại các cái trường bồ đề này. Ngoài ra thì còn có một số trường do chính phủ Pháp tài trợ như là trường Marie Curie, trường Lycée Jacques ở Đà Lạt, trường College ở Đà Nẵng, College Nha Trang. Những cái trường này thì theo cái giáo trình của Pháp để những cái học sinh này sau đó sẽ được thi cái chương trình tú tài của Pháp. Kể từ năm 1956 thì chính phủ Việt Nam Cộng Hòa lúc đó quy định rằng tất cả các cái trường học tại Việt Nam, bất kể là trường tư hay là trường do ngoại quốc tài trợ, đều phải dạy học sinh một số cái giờ nhất định cho hai môn, đó là quốc văn và lịch sử, để bảo vệ cái giá trị văn hóa của Việt Nam lúc đó. Chương trình học chính trong các cái trường tư thục này thì vẫn phải theo cái chương trình của Bộ Quốc gia Giáo dục đề ra. Tuy nhiên có thêm những cái môn đặc thù của từng cái trường một. Đến sau năm 1975 thì tổng cộng có 1.087 trường tư thục ở miền Nam bị giải thể, và hầu hết những cái trường này thì đã được quốc hữu hóa thành trường công và thay đổi tên cho những cái trường này. Cái hệ thống trường thứ tư ở miền Nam Việt Nam trước năm 1975 đó là các cái trường của người Việt gốc Hoa. Thì đầu tiên phải kể đến là trường Bắc Ái ở Chợ Quán với đa số học sinh là người Việt gốc Hoa, cũng là một cái trường tư thục có tiếng do các cái thương hội người Hoa bảo trợ cho cái trường này. Theo quy hoạch chánh ban hành năm 1957 và tu chính năm 1958 đối với trường tư thục của người Hoa, thì chính phủ Việt Nam Cộng Hòa lúc đó đòi hỏi các cái trường tiểu học phải dùng tiếng Việt làm chuyển ngữ, và tiếng Hoa thì được coi là một cái ngôn ngữ ngoại ngữ, hạn chế tối đa là 6 giờ trong một tuần. Ở những cái năm kế tiếp thì quy định này cũng áp dụng cho các cái cấp trung học khác. Vào năm 1962 thì có khoảng 16 trường trung học của cộng đồng người Hoa với trên 5.000 học sinh. Nếu tính cả tiểu học và trung học gộp lại thì đến đầu thập niên 1960 thì ở miền Nam Việt Nam có khoảng trên 70.000 học sinh là người Hoa theo học ở các cái trường của người Việt gốc Hoa này. Và cuối cùng là hệ thống trường quốc gia nghĩa tử. Ngoài cái hệ thống trường công lập và tư thục tôi vừa kể trên thì Việt Nam Cộng Hòa còn có một cái hệ thống trường thứ ba là các cái trường quốc gia nghĩa tử. Đây tuy là trường công lập nhưng mà lại không đón nhận những cái học sinh bình thường, mà chỉ ưu tiên dành cho con em của tử sĩ hoặc là thương phế binh của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Cái chính sách này như là một sự ưu đãi đặc biệt dành cho con em của tử sĩ và thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa, không những chỉ là về phương tiện học hành mà còn cả về việc nuôi dưỡng nữa. Hệ thống trường quốc gia nghĩa tử thì được bắt đầu hoạt động từ năm 1963 tại Sài Gòn. Sau này thì họ triển khai thêm ở Đà Nẵng, Cần Thơ, ở Huế và ở Biên Hòa. Thì tổng cộng có 7 cơ sở với hơn 10.000 học sinh.
Loại trường này thì do Bộ Cựu chiến binh quản lý chứ không phải là Bộ Quốc gia Giáo dục. Nhưng mà cái giáo trình giảng dạy thì vẫn là lấy cái giáo trình của Bộ Quốc gia Giáo dục. Chủ đích của các cái trường quốc gia nghĩa tử là giáo dục phổ thông và hướng nghiệp cho học sinh, chứ không hề huấn luyện quân sự giống như là các cái trường thiếu sinh quân khác. Đến sau năm 1975 thì toàn bộ các cái trường quốc gia nghĩa tử này đã phải giải thể. Như vậy là tôi đã vừa trình bày với quý vị về một số các cái trường học ở cấp trung học dưới thời Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975 tại miền Nam Việt Nam. Tôi xin nhắc lại, đó là các cái hệ thống trường trung học tổng hợp, trường trung học kỹ thuật, các cái loại hình trường tư thục thì gồm có tư thục của các tôn giáo như là Công giáo và Phật giáo. Kế đến là các cái trường của người Việt gốc Hoa, và sau cùng là hệ thống trường quốc gia nghĩa tử tại miền Nam Việt Nam thời điểm trước năm 1975. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị đăng ký kênh để theo dõi những video của chúng tôi về các sự kiện văn hóa và tôn giáo tại miền Nam Việt Nam trước và sau năm 1975. Xin chân thành cảm ơn quý vị.